Vậy là không tới 2 tháng nữa, chúng ta sẽ cùng nhau lại khám phá thành phố Lumiose tại Kalos trong bản game Legends Citue sẽ ra mắt vào tháng 10 năm nay. Tính tới hiện tại thì mới chỉ có Mega Dragonite và Mega Victreebel là được công bố tạo hình. Nhưng chúng ta đều biết, theo một số leak trước đó, Citue sẽ mang tới cho người chơi hơn 20 loài Pokemon có thể tiến hóa Mega. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Drampapedia. Rất vui khi được gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi tới mọi người video nói về những Pokemon sẽ có Mega sắp tới. Tất nhiên là mình chỉ điểm sơ vào một vài Pokemon thôi, chứ không thể nói hết một lần hơn 20 loài được. Vì nội dung dựa trên ý kiến cá nhân nên rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới nha. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 91% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay nhấn nút đăng ký để không bỏ lỡ những chủ đề thú vị sắp tới, không làm mất thêm thời gian nữa. Chúng ta hãy cùng vào xem video thôi nào. Mình sẽ lần lượt nói về từng Pokemon theo vùng đất tương ứng mà chúng sinh sống. Hành lý đã chuẩn bị xong hết rồi, lên đường thôi! Địa điểm đầu tiên sẽ là Kanto. Theo như leak thì vùng đất này sẽ có 4 Pokemon có thể tiến hóa Mega được, bao gồm Dragonite đã được công bố trước đó, còn có thêm Clefable, Starmie và Victreebel. Pokemon mà mình muốn nói tới ở đây sẽ là Victreebel. Victreebel mang song hệ cỏ và độc tương tự như Venusaur, nhờ vậy nó chỉ yếu thế trước 4 hệ và kháng tới 5 hệ. Thêm vào đó, điểm nổi bật của loài này nằm ở chỉ số tấn công cao ở cả hai mảng vật lý và đặc biệt. Victreebel có thể tận dụng đặc tính diệp lục giúp cải thiện phần nào tốc độ của nó dưới nắng. Tăng trưởng là một kiến thức setup mà Victreebel nên sử dụng. Tăng cả hai chỉ số tấn công, có thể dùng roi sức mạnh tấn công theo hướng vật lý hoặc dùng tia mặt trời để gây sát thương hướng đặc biệt. Dưới trời nắng thì không thể nào thiếu được quả cầu thời tiết rồi. Victreebel có thể an tâm xử lý cả những Pokemon hệ băng hoặc hệ cỏ khác. Ngoài ra, Victreebel có thể học thêm đâm độc hoặc bom bùn thải. Điều khiến Victreebel chưa được quá ưa chuộng có lẽ là ở mảng phòng thủ chưa tốt của mình. Với việc có Mega sắp tới, rất đáng mong chờ được thấy sự xuất hiện nhiều hơn của Victreebel, đặc biệt là trên đấu trường Pokemon Champions. Qua đến hàng xóm Johto, hiện tạm thời chỉ có 3 Pokemon được cho là có thể tiến hóa Mega, bao gồm Meganium, Feraligatr và Skarmory. Hai loài kia thì mình không cần nói đến làm gì, nhưng với Meganium, đây là Pokemon cần có tiến hóa Mega nhất. Được đánh giá là một Pokemon khởi đầu yếu, mang một chỉ số tương tự như Venusaur và hoàn toàn thiên về hướng phòng thủ. Thế nhưng với việc mang đơn hệ cỏ thì thật sự Meganium không hề phát huy tốt được cái mảng phòng thủ của nó, vì phải nhận sát thương tới tận 5 hệ. Học những chiêu như bào tử nắm hoặc phấn gây mê là một lợi thế cho Pokemon hệ cỏ, còn Meganium lại nói không với chúng. Meganium còn có đặc tính ẩn là lá bảo bọc, một đặc tính giúp Pokemon không bị ảnh hưởng bởi những chiêu gây trạng thái xấu dưới nắng. Ủa, là đặc tính tốt dữ chưa? Việc Meganium có Mega để trở thành Mega Meganium, mình đọc đúng không ta? Là một điều cần phải làm ngay và liền để cứu vớt cuộc đời của em nó. Bỏ qua Hoenn, chúng ta sẽ tới Sinnoh, gặp công chúa tuyết Froslass. Chỉ số nổi trội nhất của Froslass có lẽ chỉ là ở mảng tốc độ, còn lại sức tấn công và phòng thủ thì như điện tâm đồ của Pokemon hệ ma vậy. Phòng thủ của loài này thật sự rất tệ. Cho dù hệ ma đã giúp nó miễn nhiễm với 2 hệ là thường và giác đấu, nhưng vẫn bị đập tơi tả bởi 5 hệ khác, bao gồm cả hệ ma. Đặc tính ra trò nhất của loài này có lẽ là cơ thể ám nguyền, nhưng với chỉ số sinh lực này mà dính một cú va chạm thôi thì siêu thoát luôn, khỏi cần làm ma nữa. Ràng buộc chắc chắn là một chiêu thức mà Froslass cần phải học, vì lỡ có xỉu thì cũng kéo được Pokemon đối phương theo, hoặc chí ít buộc họ phải đổi Pokemon. Để kế hoạch này thành công thì nên trang bị cho Froslass giải băng hào khí. Khi này chỉ với một máu, chị đây sẵn sàng kéo bất kỳ đứa nào dám chạm vào chị. Còn nếu chơi dưới trời tuyết cùng với đặc tính lẫn vào tuyết, phân thân, ánh sáng ma quái, Froslass trở thành một kẻ quấy rối thực thụ. Urshifu.
Đến Unova, số lượng Pokemon có Mega có vẻ nhiều hơn 3 vùng trước. Chúng ta có Emboar, Scolipede, Excadrill, Electrox, Strapty và Chandelier. Electrox sẽ là Pokemon cần phải được tế lúc này. Thật ra, một Pokemon hệ điện như Electrox sẽ chỉ rén trước hệ đất mà thôi. Và cảm ơn đặc tính lơ lửng, giờ đây nó sẵn sàng nhìn Pokemon hệ đất bằng nửa con mắt. Vậy, điều gì khiến con lương điện này không được trọng dụng? Cũng chính bởi đơn hệ điện của nó sẽ luôn nhận sát thương bình thường từ những hệ mà nó không kháng. Electrox miễn nhiễm với hệ đất, kháng được 3 hệ là thép, bay và điện. Đổi lại, nó cũng bị kháng bởi 3 hệ là cỏ, sông và điện. Bộ chỉ số của lò này cũng khá là 3 chấm. Đồng ý là 2 chỉ số tấn công đều tạm ổn, phòng thủ cũng không tệ. Nhưng nhìn vào cái tóc này đi, một Pokemon hệ điện mà cái tóc như đeo chì vào chân vậy. Kể cả có đặt vào căn phòng tiểu xảo thì Electrox cũng không đủ tốt để được lựa chọn làm chủ công. Có lẽ khi lên Mega, Electrox sẽ có cho mình một vị trí xứng đáng hơn mà nó nên có. Và chúng ta đã tới Kalos, nơi được cho là quê hương của tiến hóa Mega. Nên lần này số lượng Pokemon vùng Kalos Mega được cũng khá là nhiều. Ngoài bộ 3 khởi đầu còn có Pyro, Malama, Barbaraco, Dragauchi, Hawlucha, Flotte hình dạng hoa vĩnh cửu và Saigar. Tất nhiên, Saigar sẽ là Pokemon mà mình nhắc tới khi nói về Kalos. Saigar sở hữu cho bản thân 3 hình dạng gồm 50%, 10% và hình thái hoàn mỹ. Đây sẽ là hình dạng mà chúng ta sẽ nói tới. Saigar hình thái hoàn mỹ chỉ xuất hiện khi máu của Saigar giảm đi một nửa hoặc thấp hơn. Trong hình dạng này, bộ chỉ số của nó cũng thay đổi theo. Lúc đó, sinh lực của Saigar cực kỳ khủng khiếp, chỉ cần đi ngủ là lập tức họ lại đầy máu, cuộn xoắn, tăng sức tấn công và phòng thủ. Và điều khiến Saigar trở thành mối đe dọa chính là ngàn sóng cuộn. Ngoài việc gây sát thương, còn khiến Pokemon đối phương không thể rút về, rồi nằm yên đó để Saigar bắn vẫy. Mọi người nghĩ thế nào khi nó có thêm Mega? Liệu có bao nhiêu Pokemon trụ được sau những đòn đánh từ Saigar? Vùng nhiệt đới Alola theo League sẽ chỉ có mỗi Drampa là có Mega. Với tư cách là một người dùng tên kênh là Drampa, việc Drampa sở hữu Mega là một niềm vui cực kỳ lớn với mình. Drampa mạnh ở mảng tấn công đặc biệt, chỉ là tốc độ quá chậm, chắc có lẽ bởi tuổi cao nên không thể di chuyển nhanh được. May mà với song hệ thường và rồng, Drampa miễn nhiễm với hệ ma và kháng thêm được 4 hệ, sức chống chịu cũng không quá tệ, giúp Drampa có thể chịu được vài đòn đánh, dùng một lượt setup bằng tĩnh tâm, rồi sau đó hồi máu lại bằng hạ cánh, học những chiêu như lửa chữ đại, giáng long tinh để trị những Pokemon các hệ, tận dụng stab hệ thường bằng âm cao tầng. Drampa tuy không phải là một Pokemon quá xuất sắc, nhưng với những gì đang có, việc thêm Mega sẽ là điểm sáng cho lò này được tung bay. Cuối cùng, vùng đất Galar, Falinks, Pokemon duy nhất ở vùng đất này được cho là sẽ có Mega. Chỉ số tấn công và phòng thủ của loài này không quá tệ hay quá tốt, tốc độ lưng chừng, không nhanh, cũng không chậm. Mang đơn hệ giác đấu khiến Falinks gặp bất lợi trước 3 hệ là siêu linh, bay và đặc biệt là hệ tiên. Nhưng Falinks lại có một chiêu thức độc quyền cực kỳ hữu dụng, quyết sóng mái. Khi chiêu thức này được thi triển, mọi chỉ số của Falinks đều sẽ lập tức tăng một bậc. Đổi lại, nó sẽ không thể rút về bóng được nữa, đồng nghĩa với việc Falinks sẽ khô máu với đối phương, một mất một còn. Khi tóc đã được bắp rồi, Falinks có thể thoải mái lựa chọn chiêu thức để tấn công như đánh sáp lá cà, tận dụng sức tấn công khủng, hoặc đá lỡ thì trị những Pokemon hệ bay. Không biết với Mega mới, Falinks sẽ có thêm hệ phụ hay không để giúp cải thiện phần nào mảng phòng thủ của nó. Và đó là những Pokemon có thể sẽ có Mega mà mình muốn giới thiệu tới mọi người. Mọi người nghĩ sao về những Pokemon này? Hay mong chờ một Pokemon nào khác sẽ có Mega? Xin hãy comment ở phần bình luận bên dưới nha. Cũng như đừng ngần ngại chia sẻ những hiểu biết hay chiến thuật mà mọi người dùng với những Pokemon này. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Bye!